Hello, các bác có biết điều gì không? Ở Nhật đã lại đến mùa xuân rồi. Thật kinh ngạc mà khi vừa mới 2 tuần trước mình vừa đi ngắm băng tuyết về, mà tuần này đã ngắm được hoa anh đào luôn rồi các bác ạ. Hôm nay các bác cùng đi ngắm hoa anh đào với nhà mình ở Kawazu, Minami Izu Shizuoka nhá. Từ nhà mình đến địa điểm ngắm hoa là hơn 200 km, lấy xe hết khoảng 4 tiếng. Nhà mình đi về trong ngày nên chắc cũng khá là mệt nhưng mà vẫn hào hứng lắm. Nếu đi bằng tàu thì các bác đến ga Kawazu rồi đi bộ vào. Trên đường nhà mình đi sẽ là đi cao tốc vòng qua Nishinizu rồi mới đến Minami-zu Kawazu. Đây là tuyến đường nhanh nhất và có thể ngắm núi Phú Sĩ trên đường cao tốc, mà còn có thể ngắm được cả một đoạn đường biển của Izu dài và đẹp lắm. Cái đây này, tính là bên đó con thấy còn núi tuyết đằng sau nữa này, nhưng mấy là hay. Trên đoạn đường biển này thì bọn mình còn khám phá đã được một bãi đậu xe nghỉ ngơi có view ngắm núi Phú Sĩ và biển như này.何？あ、でも今開いてないね。こっちビューすごいね。ね、うん、これね。ちょうどいいよ。今誰もいない。Nhưng mà khó ở đó này, có thể nước có gì không? Này, bả được. Tự nhiên mình có thấy biển trống xanh không Trinh? Biển mà nhìn thấy đáy luôn này. Hay. Wow, có cái thuyền nó đây, có cái thuyền này. Chỗ này nhỏ nhỏ nằm trên cung đường cũng ít xe qua lại nên là khá là ít người ở đấy. Các bác có thể chụp ảnh thoải mái. Cung đường này thì mình thấy có nhiều chỗ đẹp lắm, nhưng mà nhà mình đi đường xa lại phải về trong ngày nên là không dừng lại được nhiều. Sau khi ngắm cảnh chán chê ở đấy thì nhà mình đi thẳng đến Kawazu. Đến Minami-zu thì đúng kiểu vùng đất của loài hoa anh đào nở sớm này. Dọc suốt đoạn đường thì đã có rất là nhiều hoa nở rộ rải rác trên núi và hai bên bờ sông. Đây là loài hoa anh đào nở sớm nhất trong năm, tầm từ tuần cuối tháng 2 đến đầu tháng 3 và được biết đến với tên gọi là Kawazu Zakura. Trong với tên gọi địa điểm ngắm loài hoa này đẹp nhất là vùng Kawazu ở phía nam Izu Shizuoka. Ngoài ra loài hoa này so với hoa anh đào nở tháng 4 thì màu hồng hơn rất là nhiều. Hôm bọn mình đi thì đúng vào tuần nở rộ của hoa. Dọc một đoạn đường dài chắc phải hơn 1 km bên bờ sông này là hoa đào Kawazu đang nở rộ, hồng rực cả một đoạn sông luôn. Hơn nữa là ở dưới tán hoa đào này còn có hoa cải báo hiệu mùa xuân nữa. Nhưng mà mình thấy thì hoa cải ở đấy có vẻ là hoa mọc dài, không được chăm sóc kỹ càng nên là hơi lưa thưa một chút. Hôm bọn mình đi thì đúng vào hôm nắng đẹp, thời tiết mát mẻ, trời trong xanh kết hợp với màu hồng rực và vàng tươi, tạo nên một cảnh rất là thơ mộng luôn các bác ạ, ngắm mãi không chán. Các bác cùng dạo quanh với nhà mình một vòng nhá.ちょっともうちょいお顔を笑ってほしいんだけどな。ニコニコ。かわいい. Kaわいいchang. Đây là cuộc thi nhiếp ảnh. Cuộc thi nhiếp ảnh. Đâu desu ka? いい感じだよ。Buồn cười đấy. Làm gì nào? Nó chiếu xin này đấy. Đấy cái. あ、すごい。 Nghe hỏi cái. Tóm chụp đi. あなたの旦那さんだよ。私の旦那さんじゃないよ。それ変な人なの。抜けて、片方の目隠してキリ。
프로페셔널 하네.いいね、セクシーだね。もっと髪振り乱して。何その二人。いいね、セクシーだな。ちょっと胸広げてみようか。胸開けてごらん。胸開けてごらん。胸開けてごらん。いいね、セクシーだね。こっちはどこ教えて。南伊豆。南伊豆やないよ。あ、そう？名前はなんて？南伊豆でしょ？ここなんか名前あるでしょ？なんて？名前あるでしょ？名前この川か。何？河津？河津？河津でしょ？河津、これは河津桜。河津桜？そう、早く咲く桜。初桜じゃない？初桜はね、初めて咲く桜。見て。ああ、綺麗。すごいね。đẹp lắm mọi người, đẹp lắm. すごい綺麗。ここと春日部ルチの方が綺麗。春日部じゃないの？ここ花の方が何？花近いね。花は低い。Trước khi đến đây thì nhà mình cứ nghĩ là ở đây chắc phải đông lắm, người chen chúc nhau để mà ngắm hoa và chụp ảnh. Nhưng sự thực lại khác xa, đoạn đường này khá là dài và rộng, có thể ngắm hoa được từ cả hai bên bờ sông, nên là cho dù đông người cũng sẽ không có tình trạng chen chúc và chờ nhau để ngắm cảnh ngắm hoa như ở mấy địa điểm gần Tokyo năm trước mình đi. Nên là chơi và chụp ảnh ở đây rất là thoải mái, ít người nên mình thấy khung cảnh tăng lên 50% độ đẹp cả bác ạ. Ở gần lễ hội ngắm hoa anh đào ở Kawazu này thì còn có cả một vườn cải vàng rộng lớn nở rộ mà các bác có thể vào tham quan miễn phí nữa. Makiro? Makiro なの？わー、あなたここ綺麗よ。あなたの何？ピカチュウも黄色だからね。でしょ？それやばい。見て。やばいこれ。花粉。水槽こたって。なんか。あ、すごい。Có một điều lưu ý cho bác nào mặc đồ đen đến đây thì đừng lội quá sâu vào giữa rừng hoa nhanh chóng mình, phần hoa cải sẽ phủ khắp người luôn. 何してんの？Kế hoạch của nhà mình sau khi ngắm hoa thì sẽ đi ăn trưa ở một quán ăn chuyên về cá của vùng biển Izu. Sau đó là đi onsen ở gần đó. Nhưng mà lúc ngắm hoa xong thì cũng đã hơn 1 giờ trưa. Mà từ đó đến onsen cũng khá là xa nữa. Nên là nhà mình quyết định tìm một quán ăn trưa ở Kawazu rồi mới đi onsen. Cái quán ăn này thì nằm ngay bên bờ sông ngắm hoa luôn. Vì là đi đúng lễ hội hoa nên khách rất là đông. Hàng bán hết khá là sớm. Lúc bọn mình đến thì là nhóm cuối cùng có thể vào nhà hàng ăn trưa. Mà một số menu cũng hết rồi nên nhà mình chỉ có thể gọi một phần cơm cá sashimi, 2 phần cắt chữ đồng và 1 phần cơm cá nướng. Tổng bữa ăn này hết khoảng hơn 6 cent. Nhưng mà đồ ăn và cả cơm ở đây cũng khá là ít. Bọn mình ăn không đủ no. Đồ ăn thì cũng không có gì đặc biệt lắm, mà lại là những người khách cuối nên là phải ăn vội ăn vàng cho quán đóng cửa. Vì vậy bữa ăn cũng không được thoải mái và vui vẻ lắm. Thành ra bọn mình thấy giá này khá là đắt cho bữa trưa. Ngon không? Bình thường nè. Ngon lắm à? Đâu đây cả? お魚の味。海の味がする。
Ăn xong thì nhà mình đi thẳng đến onsen. Đấy là một cái onsen nhỏ nhỏ nằm trong núi và có vẻ là chủ yếu dành cho dân địa phương, khá là ít người. Khách thì vào đã lần lượt chứ không tập trung một lần nên là tắm khá thoải mái. Giá đấy chỉ có 700 yen cho một người. Ở Shizuoka thì bây giờ trời đã khá là ấm rồi. Mà onsen này còn nằm trong nhà nữa, hơi bí và nóng nên mình chỉ vào ngâm một tí rồi lại ra ngoài ngồi cho đỡ nóng. Nhưng sau một ngày dài đi chơi mà được vào ngâm onsen xong là mọi mệt mỏi nó tan biến luôn các bác ạ. Tắm xong ra ngoài thì trời cũng đã sắp tối rồi. Mà ở trong núi nữa nên nhiệt độ xuống khá là nhanh. Ở trong phòng onsen còn nóng nóng mà ra ngoài trời đã lạnh téo người rồi. Dù lúc này cũng mới chỉ có hơn 6 giờ tối thôi. ご飯買ってどこに行くの？海の近く西名っていう何？西名西名。その店は何？地元ローカルの人が使う、そのまま店だからローカルフード。ツーリズムの人は行かない。あ、そう？だから美味しいか美味しくないわからないでしょ。わからないね。どうだろうね。どうだろう。美味しくないかもしれないね。今日晩ご飯美味しくないかもしれないよ。大丈夫？お酒が飲めればいい。お酒ある？お酒どうだろうな。 Từ đấy về nhà mình còn khá là xa, phải hơn 3 tiếng lái xe nữa, nên nhà mình quyết định là sẽ đi ăn tối rồi mới về. Đoạn đường này vẫn là đoạn đường ven biển lúc sáng bọn mình đi qua, nhưng vào giờ chiều hoàng hôn lại có một vẻ đẹp rất là khác. Nhà mình còn tìm được một chỗ ngắm hoàng hôn trên biển lãng mạn như này nữa. Được. Nhìn như thằng mỏ. Đây là cái gì? Đây là gì? Hoàng hôn à? Đẹp quá. Nhưng mà phải để một thẻ xem nó mất thương cơ. Chứ con quả đi điện thoại chứ. Không thể nào mà hiện lại cái cảnh đẹp đi được. Đẹp quá đi, cháu con nhìn cả biển ở nó đây. Biển ở nó đây. Nhìn như hai thằng con trai luôn. Như hai thằng con trai á. Nè đi, đi. Đẹp không? Đấy là món đây. Đấy á, chiều. Hả? Shizuoka. Ê, đang mà đứng đấy nó sáng. Để mà đi chơi gặp nhau cảnh đẹp hay. Cảnh đột nhiên này. Đột nhiên thấy đẹp. Nhưng mà đứng đấy nhìn thấy mỹ nhưng mà lại không nhìn thấy cảnh hoàng hôn. Đứng đang đi thấy cảnh hoàng hôn lại không thấy mỹ. Không thấy mặt mỹ luôn. Wow, đẹp đi hay. Ê, quả ông điện thoại đẹp hay. Quả ông điện thoại đẹp hay. Đẹp thật đó. Thật sự lắm. Quán ăn tối này thì anh chồng mình tìm được trên Google Maps là một quán chủ yếu phục vụ cho dân địa phương mà rất ít khách du lịch biết đến. Nên là kiểu bài trí quán cũng mang đậm dấu ấn của chủ nhân. Dù không phải là quán ăn dành cho khách du lịch nhưng mà cũng có rất là nhiều người nổi tiếng đến ăn và để lại cả chữ ký và ảnh chụp ở đấy nữa. Để mà đây để gọi làわかんない。はい、これは。どれどれ。どれどれどれ。何番？1,2,3,4。何するの？有名なコメディ。あ、コメディ。すごいね。わあ、いっぱい食べられる。これ写真あるじゃん。水で水で何？運転してる。これ何？イカスミは焼きそばの麺中に入ってる。この焼きそばの麺は自分で作ったの？Menu thì có rất là nhiều món là lần đầu tiên mình thấy.
Bọn mình gọi một course ăn gồm 3 món được xem là ngon nhất của quán, gồm có các chữ ổ ư đông, miso 3 sao được làm từ mực của con mực, cơm thịt lợn xào, ni cử đông, mà giá chỉ có 1/5 một course như này. Ngoài ra thì có thêm cơm rang, thịt lợn xiên nướng, lòng bò hầm kiểu Nhật 1 chữ ní, thêm bia và rượu nữa. Ăn uống no say mà hết tổng có hơn 6 sen cho 5 người. Đồ ăn ở đây thì khá là miệng và ngon nhất là mấy món liên quan đến thịt. Vì thịt ngọt, bùi, béo mà ít tìm thấy ở những quán ăn khác ở Nhật. Bọn mình thấy thịt ngon quá nên là hỏi chủ quán. Hỏi ra thì mới biết là quán này ngày xưa chuyên bán về thịt, nhưng mà gần đấy thì đã đổi qua kinh doanh quán ăn. Nên là chủ quán hiểu rõ cách chọn thịt ngon và có nguồn cung cấp thịt ngon. Món thịt là món mình thấy nhất định phải thử, và là món sẽ kéo mình quay lại đấy nếu đi dự. Xin nghe tao hỏi đi là cái gì này này. Hỏi cái đồ không chắc chắn lắm, chắc lắm. Ngoài đồ ăn đặc biệt thì thái độ của chủ quán cũng là một trong những yếu tố giúp bọn mình thấy ngon miệng và vui vẻ trong bữa ăn. Chủ quán ở đây rất là thân thiện, nhiệt tình và nói chuyện thoải mái như những người bạn lâu ngày gặp. Nếu mà có cơ hội thì mình rất là recommend cho các bác nên đến đây thử một lần để trải nghiệm quán ăn kiểu địa phương như này. Mình thấy đáng giá lắm các bác ạ. Sau bữa tối là đoạn đường dài 3 tiếng lái xe về nhà, kết thúc hơn 20 tiếng đi chơi nhanh như chớp. Cảm ơn các bác đã theo dõi đến đây. Hãy ủng hộ nhà mình bằng một nút like và subscribe để khám phá thêm nhiều địa điểm đi chơi thú vị quanh Nhật Bản hơn nữa nhé.